Người bay ở đây là Ý ơi, máy bay nó đang bay đi đó. Hôm nay 1 tháng 6 năm 2019, mùng 1 tháng 6 2019. Ở trong ba lô. Thì đang ăn ở trên máy bay nhá. Thì rất của con là con phải ăn hết nhá. Máy bay phát cho con là con phải ăn hết nhá. Mây rất đẹp ạ, tầm mây nhá. Đây là ngồi ở giữa cánh máy bay. Hôm nay là ngày 1 tháng 6 năm 2019. Một cho ăn thôi. Ăn đứa ăn no ăn xuống máy bay. Rồi, không thể ăn nhiều mà sắp xuống máy bay. Cần theo họ. Chỗ hai cả cháu xuống bảy nhé. Một miếng đấy, miếng to nữa. Không là ngoài mẹ như thế à. Thì ăn hủ tiếu à? Thì ăn hủ tiếu ở trên máy bay này. Sức ăn nhá. Ông ăn phở thì ăn hủ tiếu và mì tôm ạ. Thì ăn hủ tiếu ngon quá. Con ăn hết cái hủ tiếu này nhá. Thôi, cũng của bà là cũng ấy à? Cũng bà làm mì. Cũng của ông là bánh phở. Mây đẹp lắm này. Mây rất đẹp. Đây là giữa cánh máy bay. Rồi
bơi ở dưới à? Đó, bơi ở dưới. Mây trắng bay trên tầng mây. Đó, đang ăn ở trên máy bay này. Mình nghỉ là một củ hổ tiếu. Hôm nay ăn một tiếu, ăn ở trên máy bay đấy, tự sức ăn nha. Trên tầng mây ạ. Mây xanh đẹp, trời trong xanh đẹp. Trên tầng mây ạ. Trên tầng mây, ở giữa cánh máy bay. Mây rất đẹp. Đang hạ độ cao nhá, mây rất đẹp. Ăn no xong là cho em ngon là phải ăn nữa là tối chủ nhật thì Hai chị em ăn đâu nhá. mây đẹp. Hôm nay là hôm nay là ngày 1 tháng 6 năm 2019. Lý nghỉ hè đi vào thành phố Hồ Chí Minh, đang bay chuyến bay Vietjet. Sân bay ở thì đã nằm.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ